Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Nhằm duy trì và phát huy giá trị truyền thống ở những cái mẫu nhà kinh điển đi vào lịch sử kiến trúc ở miền Tây, như nhà ba gian hai mái, nhà hai gian hai mái, nhà chữ L. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái mẫu nhà truyền thống đậm chất ở nông thôn miền Tây Nam Bộ, đó chính là nhà ba gian hai mái. Hiện nay rất là hiếm gia chủ lựa chọn cái phương án xây dựng nhà truyền thống ba gian các bạn, vì hiện nay nó có rất là nhiều những cái mẫu nhà hiện đại như là nhà mái Thái, nhà mái Nhật, nhà mái bằng. Tuy nhiên hôm nay mình có dịp tiếp xúc với một gia chủ rất yêu thích cái vẻ truyền thống và muốn giữ gìn cái nét truyền thống của những cái ngôi nhà cổ xưa như là nhà ba gian. Và gia chủ này quyết định xây dựng lại cái mẫu nhà ba gian đó các bạn. Có thể nói rất là hiếm hoi một gia chủ quyết định đầu tư nhà ba gian các bạn. Và mình cũng cảm thấy rất là vui khi được làm việc với anh, vì anh đặt ra cái yêu cầu là xây dựng lại cái mẫu nhà này để mà làm kỷ niệm những cái mẫu nhà truyền thống của ông bà ta ngày xưa. Vì ngày xưa lúc gia chủ còn nhỏ thì ở trong cái mẫu nhà này, chính vì vậy mà anh muốn xây dựng cái mẫu nhà này lại để tìm lại một cái ký ức xưa, cũng giống như là một cái cảm giác rất là quen thuộc mà tuổi thơ anh đã từng ở trong ngôi nhà như thế này. Bản thân mình thì cũng rất là quý trọng cái giá trị truyền thống kiến trúc xưa các bạn, vì kiến trúc ngày hôm nay cho dù nó có hiện đại, nó mới mẻ như thế nào thì cũng vẫn phải kế thừa cái nét xưa cũ của ông cha ta ngày xưa. Đó chính là một cái quy tắc nha các bạn. Kế thừa và phát huy giá trị truyền thống, đó chính là nhiệm vụ của những người thiết kế. Và chúng ta không thể nào bài trừ và phủ nhận những cái nét kiến trúc mà ông cha ta đã để lại. Và trong kênh YouTube của mình cũng thực hiện rất là nhiều những cái mẫu nhà truyền thống Nam Bộ xưa, và bên cạnh đó mình cũng review thực tế những cái mẫu nhà ba gian để gửi đến mọi người tham khảo, vì bản thân mình cũng rất là yêu thích những cái mẫu nhà này. Quay trở lại cái mẫu nhà chính ngày hôm nay mà mình sẽ giới thiệu đến mọi người, đậm chất Nam Bộ xưa, nhà ba gian hai mái lợp ngói đỏ, được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh trước là rộng 2,5 m, được thiết kế ba gian là gồm có ba cái lối đi, là ba cái cửa chính nha các bạn. Chiều rộng là 10 m, chiều dài là 17 m. Được thiết kế là 4 phòng ngủ, 2 nhà vệ sinh, một khu vực bếp, một phòng sinh hoạt chung và một cái phòng ăn. Cái điểm đặc biệt của nhà ba gian là tại cái vị trí ba gian này sẽ được đặt để là ba cái gian thờ các bạn, và kèm theo đó là hai cái bộ phạn đặt hai bên. Thì đây chính là giữ lại cái nét truyền thống của cái mẫu nhà này ở miền Tây. Khi cái lúc mà mình còn nhỏ, tuổi thơ của mình đó, ở thôn xóm làng của mình đó các bạn, cũng bắt gặp rất là nhiều hình ảnh những cái mẫu nhà ba gian này. Tuy nhiên ở cái thời điểm bây giờ để tìm được một cái mẫu nhà ba gian thì nó cũng rất là hiếm các bạn, vì nó thuộc dạng nhà cổ và cũng xuống cấp. Người ta đã thay thế vào đó là những cái mẫu nhà nó được hiện đại hơn, tân tiến hơn, kiến trúc nó được đẹp hơn. Để giữ đúng chất của cái nhà ba gian thì được gia chủ này thiết kế toàn bộ là cửa gỗ hết nha các bạn. Thời điểm bây giờ là cửa gỗ căm xe, sơn màu nâu đỏ, phủ bóng là 2K. Để tạo cái điểm nhấn cho cái nhà này thì ở cái vị trí gian bên trái và bên phải sẽ được thiết kế là hai cái bồn hoa nhỏ để tạo nên một cái mảng xanh và với cái điểm sinh động cho cái mặt tiền. Kèm theo đó là ở những cái vị trí lan can đều được thiết kế lan can hết các bạn, nhưng mà do thời điểm bây giờ, chính vì vậy mà mình thiết kế những cái cục lam nghệ thuật các bạn, để tạo cái điểm nhấn cho những cái lan can này và giúp cho cái ngôi nhà này nó có một cái sự liên kết được tốt hơn. Đúng chất của nhà ba gian ở Nam Bộ xưa là hai mái lợp ngói đỏ nha các bạn, và mình cũng tư vấn cho gia chủ với một cái mẫu nhà này lợp ngói đỏ thì nó mới có đúng chất và nó mới ra cái nét của cái nhà ba gian nha các bạn. Vẻ đẹp của nhà ba gian ngoài cái đến từ cái phần cái sảnh ba gian này, ngoài ra nó còn đến từ cái chiều cao hai mái hình chữ A này các bạn.
rất là thuận lợi, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên cao ráo hơn, thông thoáng hơn. Và tại cái vị trí cái cánh én này cũng thuận lợi giúp cho mình trang trí các bạn. Thì cái chiều cao nền của nhà ba gian này mình được thiết kế là 750 tam bậc tam cấp các bạn, vì cái diện tích của cái nhà này nó cũng khá là lớn. Chính vì vậy mà cái chiều cao nền 5 bậc tam cấp này để giúp cho ngôi nhà này nó trở nên cao ráo hơn, hoành tráng hơn và nó cân đối hơn nha các bạn. Và khi hoàn thành xong cái sản phẩm này thì mình cũng được lời ngợi khen của gia chủ các bạn, vì nó rất là đúng chất của nhà Nam Bộ, cũng giống như là rất là đúng với cái yêu cầu của gia chủ đặt ra. Và thời gian tới đây thì cái ngôi nhà này nó sẽ tiến hành được xây dựng, và khi xây dựng xong thì mình sẽ review thực tế để gửi đến mọi người tham khảo. Được đặt để trên một cái mảnh đất trống ở một cái vùng quê nông thôn, vườn cây ăn trái, thì cái nhà ba gian này nó càng phát huy cái tác dụng của nó hơn các bạn. Mình đứng ở tại cái vị trí nào đó, cái view nhìn nó cũng rất là đẹp, và nó cũng toát lên là một cái vẻ rất là cổ kính. Về cái màu sắc mà phối cho cái nhà ba gian này, vì mình đi theo cái phong cách là hoài cổ, chính vì vậy mà mình sẽ lấy cái màu nền đó chính là màu vàng kem các bạn, hay còn gọi là cái màu vàng sữa bò các bạn. Còn cái màu nhấn lúc này là đó chính là cái màu nâu gỗ. Ở thời điểm của mình ngày xưa ở những thập niên 70-80 mình xây dựng được một cái ngôi nhà ba gian như thế này thì cũng rất là đẳng cấp các bạn. Có thể nói là phải là gia chủ và những người có một cái thu nhập cao ở cái khu vực đó mới xây dựng được một cái mẫu nhà như thế này đó các bạn. Thời điểm hiện tại để mà xây dựng hoàn chỉnh một cái mẫu nhà ba gian như thế này lợp ngói ở nông thôn thì cái giá nhân công của nó dao động khoảng từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện cái mẫu nhà này gồm có vật liệu và nhân công có phải là 5 triệu trở lên 1 mét vuông. Thì giúp cho ngôi nhà này nó không có đổi thời khi mà xây dựng tại cái thời điểm thập niên 20 này, thì cái gạch nền được thiết kế là gạch 80 các bạn, vân gỗ các bạn. Vì cái thời điểm bây giờ mà mình đi tìm những cái loại gạch và bông 20 của ngày xưa thì nó không còn nữa các bạn. Chính vì vậy mà đi với một cái khổ gạch là 80, nhưng mà cái vân gạch lúc này đó chính là vân gỗ, giúp cho cái ngôi nhà này nó phát huy hết cái điểm hoài cổ của nó nha các bạn. Cái nhà ba gian này theo như yêu cầu của gia chủ thì được đưa ra một cái bài toán thiết kế là ngoài cái công năng ở sinh hoạt thì còn là cái công năng thờ tại cái vị trí ba gian này các bạn. Chính vì vậy mà mình đặt sẽ 3 cái kệ thờ tại cái vị trí này, kèm theo đó là tại cái 3 cái vị trí kệ thờ này sẽ được trang trí bởi những cái quách bo tròn, tạo nên một cái cảm giác rất là hoài cổ và cổ kính cho cái vách thờ nha các bạn. Có thể nói cái việc lưu thông gió và ánh sáng của cái mẫu nhà ba gian này nó rất là tốt các bạn, đến từ cái phần khoảng sảnh sân trước, sân sau và cái khoảng ở phía bên trái bên phải, kèm theo đó là cái cánh én nó rất là cao, giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng của cái ngôi nhà này nó được tốt hơn. Khi có dịp làm việc với gia chủ này là anh Sang ở Phan Thiết thì mình có một cái câu hỏi đặt ra cho anh là tại cái thời điểm xây dựng bây giờ có rất là nhiều những cái mẫu nhà đẹp, tại sao anh không lựa chọn mà lại lựa chọn cái mẫu nhà ba gian để xây dựng? Và anh trả lời với mình rằng là anh muốn lưu giữ lại những cái nét của cái mẫu nhà cổ ngày xưa mà anh đã từng sinh sống và gia đình anh đã xây dựng cái mẫu nhà này. Chính vì vậy mà anh quyết định xây dựng lại cái mẫu nhà ba gian này. Sau khi nghe những cái lời tâm sự của anh thì mình cũng cảm thấy rất là xúc động. Cảm nhận của mình khi thiết kế xong cái mẫu nhà này thì mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Nó giúp cho mình quay trở lại cái ký ức tuổi thơ ngày xưa. Ở những cái mẫu nhà ba gian này không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, nhưng mà nó vẫn ẩn chứa bên trong đó là những cái nét hoài cổ. Mình vừa cùng các bạn trải qua cái mẫu nhà ba gian truyền thống Nam Bộ xưa. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ mẫu nhà ba gian 2 mái gửi đến bà con cô chú bác và anh chị có thêm một sự lựa chọn, một sự tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà mơ ước. Nhất là khi mà
mình xem cái mẫu nhà này giúp cho mình quay trở lại cái ký ức tuổi thơ ngày xưa ở vùng nông thôn miền Tây. Thông qua video này mình cũng không quên gửi lời cảm ơn anh Sang ở Mang Thích, Vĩnh Long đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cái mẫu nhà truyền thống này cho bên mình. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn anh rất nhiều. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.